Chào các bạn, hôm nay mình quay cho các bạn biết coi tôm hùm ở Canada nó rẻ như thế nào nhé. Cái này là mình mới mua 4 con mà đây là giá tiền đây là 34 đồng 64 xu, thì rận khoảng chưa tới 35 đồng là 4 con, thì một con á, chưa tới 10 đồng nữa. Nhưng mà có con nhỏ, ô cái con này nó còn sống, nó mạnh quá, nó con này á, trong đây là 4 con này to nhất, thì là con này là con đực nè, con này cũng con đực. Thì lúc mình mua đó người ta cho 4 con thì người ta cho 2 con cái, 2 con đực, thì là hai con đực và con cái thì nhỏ hơn. Cái con này nó mạnh quá, nó làm cho mình đau cái tay, nó búng đau quá. Thì làm sao để biết con đực và con cái? Thì đây mình sẽ chỉ cho mình học được. Khi nào mình nhìn phía ở dưới đây nè, hai cái này nè, cái này nó to đó, là cái này nó to nè, hai cái này nó to là con đực. Còn con cái, để mình lấy con cái cho con cái nè, nó mỏng hơn, nó nhỏ hơn và nó mềm hơn. Đó là con cái. Còn con đực coi lại nha, đây nè, con đực nó to mà nó cứng lắm, cái cọng mà nó cứng, mình không có bẻ ngược lại được, cứng. Còn con cái là nó hai cái cọng này nó rất là mềm và nó nhỏ, mỏng manh đó. Mình biết để khi nào mình đi ăn tôm hùm hay là mình đi mua đó, mình biết mình lựa. Ô, nó bún. Và con cái thì mình thích ăn con cái là tại vì nó có gạch nó rất là nhiều, và nó có trứng hay sao đó, nó đỏ, nó có nhiều trứng. Còn con này thì có gạch xanh thôi, con đực có gạch xanh thôi đó. Thì tuần này á, là giữa tháng 5 là mùa tôm hùm ở đây, cho nên năm nào nó cũng vậy hết. Vào ngày lễ mẹ đó, Mother's Day, thì là nó bán sale rất là rẻ, thì mình mua 4, mình ăn mấy đợt rồi. Thì hôm nay là mình quay phim cho các bạn coi. Bây giờ mình sẽ tắm mấy em này. Với cái đuôi á, nó dơ vậy thôi. Rất gà nè, rọi đầu cho nó, rửa tay. Giờ là mình đang hấp tôm hùm với bia. Tôm hùm mình để trong đây, ở dưới đây mình có một chút nước rồi. Mình sẽ chảy bia lên phía trên con tôm, cho tôm nó uống bia. Rồi mình để đậy lại mình khoảng 5 phút. Xong cái phần này còn dư, một hồi tôm hùm gần chín đó thì mình đổ vô xào, vậy nó sẽ thơm hơn bia nhiều hơn. Bây giờ thì mình đã hấp được hơn 5 phút rồi, thì bây giờ mình mở ra, mình bỏ cái bia thêm tiếp tục vô. Cái này mình đổ hết luôn đó. Bây giờ mình sẽ hấp thêm 10 phút nữa. Trong khi tôm hùm đang hấp thì mình sẽ đi làm muối tiêu chanh với lại cái sauce bơ tỏi. Thì nếu như mà mình luộc tôm hùm á, là một con khoảng 1 pound là khoảng 450 gram á, thì khoảng một con 1 pound thì là 7 phút. Con đầu tiên là 7 phút, nếu mình là 2 con thì 10 phút, mỗi con thêm 3 phút nữa. Nhưng mà cái này là mình hấp, nên mình sẽ hấp lâu hơn tí xíu. Thì 2 con này mình hấp khoảng 15 phút. Đây là những gia vị mà mình sẽ làm sauce bơ tỏi để ăn với lobster. Thì mình có bơ, có 2 tép tỏi, cái này là mình sẽ băm nhuyễn ra, và cái này là parsley.
một cái gia vị để cho nó thơm. Đây là hỗn hợp bơ tỏi, gồm có bơ, tỏi với parsley. Mình bỏ vô microwave 30 giây để mình ăn với chấm với tôm hùm. Đây là tôm hùm sau khi đã hấp bia sau 15 phút. Thì mình có làm thêm sauce bơ để ăn với tôm hùm hoặc là muối tiêu với chanh. Và mình làm thêm một món nữa là tôm hùm xào với gừng hành. Và đây mình làm 4 con tôm hùm thì mình làm được 2 món. 2 con thì mình hấp và 2 con thì mình xào gừng hành. Rồi mình xin mời các bạn thưởng thức nha. Còn nóng hổi đây.